My name is Sunny. My name is Bjorn. My name is Rennie. My name is Cellin. I am 12 years old. I am 23 years old. I am 11 years old. I am 10 years old. I am from Vietnam. And I am from Germany. I am from Vietnam too. I am from Vietnam too. This is another beginning. May you richly blessed with a successful. May my sincere blessing to travel of your life. For the year 2019, I wish everyone all the best. Try to stay healthy and take care for your family and friends, as well as for yourself. That's important. And have a good start. Forget the pain, sorrows, and sadness behind. Let us welcome this new year with big smile. Wish you happy new year. Wishing you a year filled with great joy, praise, and prosperity. Have a wonderful year ahead. Happy New Year. Năm mới lại bắt đầu. Chúc bạn may mắn. Những lời chúc chân thành của tôi đến với cuộc sống hy vọng của bạn. Chúc mừng năm mới, ban sự nhiều mỹ, gia đình hạnh phúc, an khang thịnh vượng, phát tay phát lộc. Hãy quên đi những nỗi đau, điều buồn đau đằng sau. Chúng ta hãy đón năm mới này với một nụ cười lớn. Chúc các bạn năm mới hạnh phúc. Chúc bạn và gia đình năm mới đong đầy niềm vui, an lành, hạnh phúc và thịnh vượng. Một năm mới rất tuyệt vời. Chúc mừng năm mới 2019. Happy New Year! Chúc mừng năm mới. Goodbye.